Trẻ con hay thật, luôn có thể sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc một cách hồn nhiên và tự nhiên nhất. Giữa buổi chiều yên ắng với chỉ một món đồ chơi bong bóng, hay ở một góc nhỏ với chiếc xích đu, chỉ cần có thế thôi là con đã có thể cười vui cả buổi, quên hết mọi thứ xung quanh. Nhanh thật, con đang lớn lên từng ngày và đã có những trải nghiệm riêng của mình. Tụi mình tự nhiên thấy hạnh phúc vì biết rằng mai này khi con nhớ lại tuổi thơ, trong ký ức đó sẽ có tụi mình. Tụi mình ghé đồi Wakaku Sayama vào một buổi chiều cuối tháng 4. Thật ra lúc đó tụi mình không nghĩ nhiều, chỉ coi đây như một điểm dừng chân nhẹ nhàng trong hành trình đi Nara thôi. Vậy mà sau này, nếu có dịp quay lại Nhật, có lẽ cái ngọn đồi này sẽ là nơi mình muốn ghé lại nhiều nhất. Không hẳn vì nó đẹp, mà là vì cái cảm xúc mà nó mang lại. Lúc ban đầu, mình nghĩ đơn giản đây chỉ là một cái công viên, nơi có thể ngồi nghỉ rồi ngắm thành phố từ xa. Nhưng khi leo lên mới biết, đồi nhìn thoai thoải, mà còn dốc đi thì nó dốc lắm. Mình thì giữ thăng bằng rất kém, lại mang máy ảnh với ba lô lỉnh kỉnh, nên cứ rón rén từng bước. Hai mẹ con thì cứ đi nhanh gọn băng băng lên như không hề hấn gì. Lên đến nơi, gió lạnh khẽ phả vào mặt. Phía trước là toàn cảnh Nara trải dài trong tầm mắt. Một cảm giác thật lạ, vừa yên bình, như tách mình ra khỏi sự ồn ào. Lần này, tụi mình mua cho con một chiếc máy ảnh chụp bong bóng nước, món đồ chơi nhỏ để cậu bé chơi cho bớt chán khi đi du lịch. Vậy mà không ngờ khi đến nơi, chính món đồ ấy lại làm nên cái khoảnh khắc đáng nhớ nhất. Con vui đùa chụp ảnh cùng ba mẹ, rồi cười vang giữa ánh nắng chiều. Mình chợt nghĩ có những khoảnh khắc sẽ không lặp lại dù chỉ một lần. Biết đâu lần sau khi quay trở lại đây, con sẽ lớn hơn và cái trò bong bóng hôm nay sẽ chỉ còn là một ký ức nhỏ trong tuổi thơ của nó mà thôi. Được chơi cùng con ngày hôm ấy, mình nhận ra hạnh phúc đôi khi nó chỉ đến từ những điều giản dị như vậy thôi, để tụi mình biết trân trọng hiện tại hơn. Con điêu kia hả? Trước chuyến đi này, tụi mình đã từng có một lần nóng vội khi cho em học thêm khá nhiều thứ mà em chưa sẵn sàng. Lúc đó em bị stress và không vui. Thực sự đó là một cái sai lầm của tụi mình và là một bài học tụi mình nhớ mãi, rằng tuổi thơ không cần đi nhanh. Giống như hôm nay thôi, không ai chỉ, không ai ép, chỉ đơn giản là con tìm thấy niềm vui của riêng mình mà thôi. Khi hoàng hôn buông xuống, mặt trời nhuộm vàng cả ngọn đồi. Tụi mình nhờ con giả bộ chụp cho ba mẹ vài tấm hình và xem đó là một kỷ niệm vui của gia đình mình. Để tham quan ngọn đồi này, giá vé chỉ khoảng 150 yên một người và có thể mua ngay tại quầy. Đồi mở cửa từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều, nhưng sẽ đóng cửa vào mùa hè và mùa đông, nên trước khi đi, mọi người cần phải kiểm tra lại nhé. Ngoài ra ở đây còn nổi tiếng với lễ hội đốt đồi, một nghi lễ truyền thống diễn ra vào tháng 1 hàng năm để cầu bình an cho mọi năm.
Nhắc đến Nara, người ta thường nghĩ ngay đến hình ảnh những chú hươu tự do đi lại giữa thành phố. Đó cũng là lý do mà những gia đình có em bé, mà cụ thể như tụi mình, thì luôn muốn đến Nara một lần. Bởi hiếm có nơi nào mà con người và động vật lại gần gũi đến vậy. Hươu nó đi khắp công viên, nó băng qua đường, và đặc trưng là nếu bạn cho nó ăn, nó còn gật đầu chào lại nữa. Nhưng mà ở lần này, vợ mình để ý một điều rất đặc biệt. Nếu đứng ở góc nhìn của một em bé thì sẽ thấy mấy con hươu này hơi to và đáng sợ hơn mình tưởng rất nhiều. Thế nên nếu có dẫn các bé đi cùng, mọi người hãy nhớ để ý một chút nha. Có thể bồng bé lên hoặc đứng gần bé cho bé yên tâm hơn. Dù con hươu ở đây nó quen người, nhưng nó vẫn là một động vật hoang dã, nên tụi mình cũng cần phải nhẹ nhàng và cẩn trọng một chút. Mà có điểm này, vì ở Nara nó được thiết kế theo cách để con người và hươu cùng tồn tại hài hòa, nên xung quanh công viên sẽ có nhiều lúc không được sạch sẽ cho lắm. Do đó, nếu nhà có em bé nhỏ, mọi người nên chuẩn bị thêm mấy món đồ như quần áo dự phòng, khăn ướt, xịt khử khuẩn hay một tấm thảm trải nhỏ để có thể cả nhà ngồi nghỉ khi đi chơi, vừa giúp cho con thoải mái, vừa giữ cho cả nhà có một ngày dạo quanh Nara thật dễ chịu và trọn vẹn nha. Khu vực trung tâm Nara thì lúc nào cũng đông du khách. Tất cả tạo nên một khung cảnh náo nhiệt, nhưng cũng hơi quá sức với nhà mình. Nên trong mấy chuyến đi, tụi mình cứ hay kiếm mấy chỗ vắng vắng để ngồi nghỉ, vừa cho em thỏa thích chơi đùa. Con sẽ kiếm gì xuống miếng này cho mẹ. Ok. Trên đường đi về, tụi mình có đi ngang một cái gốc cây cổ thụ thật lớn. Gần đó có mấy cụ già đang ngồi vẽ, và ở đó khung cảnh của công viên buổi chiều thật yên tĩnh, thong thả và bình yên. Điểm dừng chân cuối cùng ở Nara là khu vườn Yoshikien Garden, một khu vườn Nhật nhỏ nằm yên bình và cách ga Kintetsu Nara khoảng tầm hơn 15 phút đi bộ. Đây không phải là một nơi quá nổi tiếng ở Nara đâu, chỉ là tụi mình đã có cơ hội ghé thăm các điểm đến khác rồi, nên ở lần này tụi mình chọn kiếm một nơi nhẹ nhàng, ít người hơn để trải nghiệm khu vườn kiểu Nhật. Nếu đây là lần đầu tiên mọi người đến Nara, mọi người có thể ưu tiên đi đến các địa điểm khác nhé. Trước đây, khu vườn này có thu phí, nhưng bây giờ thì nó mở cửa miễn phí cho mọi người. Tụi mình khá bất ngờ vì dù không thu vé, mọi thứ bên trong vẫn được chăm chút, gọn gàng, tinh tế. Thật ra, mấy khu vườn kiểu Nhật như thế này thì các em bé nhỏ chắc chưa cảm nhận được nhiều đâu. Không gian thì nó yên tĩnh, mọi thứ nó tinh tế, thì nó sẽ nhỏ nhẹ và nó cũng hơi chán so với các bé. Đối với người lớn, đặc biệt như những ai giống như gia đình mình, cần một điểm dừng chân nhẹ nhàng và miễn phí, thì đây lại là một chỗ lý tưởng để có thể ngồi nghỉ ngơi, lấy lại sức trước khi tiếp tục cuộc hành trình. Có thể Nara không quá nổi tiếng với người Việt Nam như Tokyo, Osaka hay Kyoto, nhưng nơi này vẫn có những nét rất riêng. Nếu gia đình bạn muốn tìm một trải nghiệm mới mẻ ở Nhật, hoặc muốn tìm một nơi để con có thể khám phá thiên nhiên và con người, thì Nara cũng là một địa điểm đáng để cân nhắc. Nhất là ở đây nó cũng tiện di chuyển vì nằm rất gần Osaka. Xin cảm ơn mọi người đã xem vlog của nhà mình nhé.